con máy Pioneer CT-405. Con này thì nó là cái cửa băng của Pioneer luôn, nhưng mà nó lai nhưng mà nó là fit rồi đẹp. Này em ơi em, ta cần em như cần hơi thở, ta chờ em như nắng mong mưa, như gió đông đưa cho diều lên cao. Mà em ơi em, bây giờ em dòng trời phương nào, bây giờ em ở cuối trời nào, sao mãi còn mịt mù sương khói. Này em ơi em, ta chờ em trắng ngựa mái đầu, ta chờ em lim tắt cơn mơ, khô héo đôi môi qua thời hoa niên. Này em ơi em còn ham vui nơi phương trời, sao chẳng lời thống khổ này, ôi tiếng lòng hàng triệu con tim. À, chờ trong em lưng mẹ thiên công, chờ trong em mắt chỉ đa mờ, chờ trong em ruộng cỏ đất nứt cây lúa chẳng tươi. À, như tiếng thét giữa sa mạc xa. Này chim trắng ơi, hay là chim đã ngủ bên trời, hay là chim gãy cánh phương nào, cho giấc chiêm bao yên lành tàn mau. Này em ơi em, xin đừng nghe những lời ngọt vui, xin đừng nghe cám dỗ nào, xin hãy về, hãy về em. Anh nghe không, tan trận chiến rồi mà sao bây
vẫn buồn rơi. Gục mặt xuống tay ôm tằng con dài, mấy tuổi rồi sao vội chít khăn xô. Em ngồi đây sầu chín tuổi mong